gì Cường? Chị nghĩ tự sao? nhiên cái đang bình thường cái muốn có con là sao? Em thấy mấy đứa nít dễ thương quá nè. Trời ơi em có biết, con nít rất dễ thương, chị rất là thích con nít. Nhưng mà nuôi con nít là cả một cái quá trình đó đó ông ơi, chứ có phải là bỗng dưng muốn là được đâu. Nhưng mà em không muốn lập gia đình. Ý là giờ sao cho nó rõ đi. Em nói thiệt là chị nghĩ sao bây giờ về những cái trường hợp là single mom hoặc là single dad? Toàn hỏi câu khó không hen Cường hen. Nhưng mà sự thật nó hiện ra như vậy mà. Cái chủ đề này thật ra nếu mà gọi là những cái trường hợp single mom thì chị nghĩ là khá là phổ biến, khá lâu rồi. Single dad thì chắc là gần đây ha. Em kể chị nghe câu chuyện trước cái đã. Em có một anh bạn, ảnh thuộc cộng đồng LGBT. Và ảnh rất thành đạt. Ảnh có chủ động về mặt tài chính. Và ảnh muốn có con. Và không có vợ. Thì đương nhiên LGBT thì không lấy vợ. Và ảnh chia ra một số tiền, ảnh thụ tinh nhân tạo và ảnh đẻ ra một baby rất là dễ thương, rất là xinh xắn và ảnh rất là thương. Thì em cũng có hỏi là lý do vì sao anh quyết định như vậy. Anh trả lời em câu mà rất là xanh rờn luôn, đó là bởi vì anh muốn như vậy. Thì chị nghĩ sao về trường hợp này? Chị nghĩ anh đó rất can đảm và rất dũng cảm, đã làm được một cái điều mà đối với rất nhiều người nó sẽ mãi mãi là mơ ước. Một mặt nào đó chị nghĩ anh biết cách yêu bản thân mình. Bởi vì anh tôn trọng những cái ước muốn, những cái khao khát của bản thân. Và anh có cái can đảm để anh đi theo những cái khao khát đó và biến nó thành hiện thực. Chị chỉ hy vọng là anh hình dung ra được tất cả những cái khó khăn, tất cả những cái điều mà nó có thể xảy ra khi mình phải nuôi lớn một con người. Em hỏi chị nè, chị ngày xưa mình có hay thường nghe câu là gà trống nuôi con. Thế thì theo em được biết thì cái gà trống nuôi con này nè là ở cái thế bị động. Tức là ngày xưa đó thì ví dụ như là hai vợ chồng tuy nhiên thì họ không thể đi được với nhau dài lâu, hoặc là vì cái số mệnh mà người vợ phải rời xa cái thế gian này, thì một mình người bố đó phải nuôi đứa con. Và cái câu gà trống nuôi con đó là em nghĩ đó là một lời khen. Bởi vì phụ nữ nuôi con, em nghĩ rằng là cái thiên chức làm mẹ và cái cách mà người phụ nữ họ chăm đứa con á, đó là một cách tự nhiên rồi. Họ sinh ra họ có sẵn cái thiên chức đó rồi. Và cái người cha nuôi con á, người đàn ông mà họ nuôi con á, thì nó sẽ rất là khó khăn. Đúng rồi. Và em lại nhìn xa hơn một chút xíu nữa, ở thời điểm hiện tại bây giờ là anh này hoàn toàn chủ động trong vấn đề gà trống nuôi con. Vậy thì ngoài cái vấn đề tài chính em không nói, nhưng về cái vấn đề là tình thương, chị nghĩ sao nếu mà sau này con nó lớn lên và rõ ràng trong quá trình nó lớn lên đi, nó không có tình thương của mẹ? Đó là cái thiệt thòi của đứa con. Chị nghĩ nó sẽ rất khó nếu như về cân bằng cảm xúc, cũng như là cho đứa con khi so sánh với những cái gia đình khác. Chị đang nói về mặt đứa con thôi, chưa nói đến cái chuyện là những người ngoài họ nhìn về cái gia đình này như thế nào thì mình không bàn đến cái đó. Nhưng mà đối với cái đứa con á, khi mà nhìn thấy những cái gia đình khác có đầy đủ cha mẹ và được chăm sóc đầy đủ bởi cha và mẹ, mà mình thì chỉ có một, thì chị nghĩ những cái phản ứng đầu tiên có lẽ bé sẽ cảm thấy mình bị thiếu, mình không có những cái tình cảm đó. Thì có thể là bé cũng sẽ tự hỏi nhiều điều, bé cũng sẽ phải trải qua một cái quá trình tâm lý. Và nếu như người cha có thể bù đắp được á, thì chị nghĩ sẽ bằng những cái đối thoại, những cái
trò chuyện, chia sẻ với con, cũng như cho con hiểu được rằng là cái tình yêu thương của mình dành cho con nó lớn như thế nào? Yeah. Quay lại vấn đề yêu bản thân, em nghĩ là nó có phải là một cái cảm xúc nhất thời hay không? Hay là bởi vì một cái sức ép từ phía gia đình là con trai phải nói giỏi? Thì có thể xuất phát từ cái quan điểm đó, cái góc độ đó mà người ta phải có con. Hay là bởi vì người ta muốn làm cha thật sự? Thì chị nghĩ sao về góc độ này? Và quay về với chương trình của mình thì chị có lời khuyên hoặc là một cái chia sẻ gì chỗ này không? Thật ra thì chị sẽ không dám khuyên ai hết, bởi vì mỗi một cái người họ sẽ có một cái hoàn cảnh riêng. Như ông bà mình hay nói là mỗi cây, mỗi hoa, mỗi nhà, mỗi cảnh. Nên sẽ tùy theo những cái tình huống họ sẽ có những cái quyết định riêng của họ thôi. Nhưng mà đối với cái trường hợp của bạn của em chẳng hạn, nếu như anh ấy biết được rằng là mình thật sự mong muốn có một đứa con mà không phải vì một cái sức ép nào hết, thì đó chính là cái sự mà họ tôn trọng cái ý muốn của bản thân, như chị nói là yêu bản thân mình. Và bởi vì đó là những cái khát khao của bản thân mình, những cái trải nghiệm trong cuộc sống này mình muốn trải qua. Đó là một cái gọi là cái yêu cầu, một cái nhu cầu hoàn toàn đúng đắn. Nhưng nếu mà đó là vì một cái sức ép thì nó sẽ rất là khó cho rất nhiều bên, và kể cả cho đứa con mình sau này. Vì nếu như mình đến từ một cái sự gượng ép, bị ép buộc, thì có thể là sau này sẽ có rất là nhiều cái điều về mặt tâm lý mình sẽ phải trải qua mà nó sẽ không, nó khá là làm cho mình phải gọi là, nếu như mình không chăm sóc những cái cảm xúc đó, nó sẽ trở thành những cái căng thẳng mà không đáng có nếu như chuyện đó không có xảy ra. Cho nên nếu như mình thực sự mình chăm sóc đến những cảm xúc của mình thì mình sẽ không làm chuyện đó vì sức ép. Chăm sóc những cái cảm xúc của mình chính là yêu bản thân mình. Nên nếu đó là những cái điều mà thực sự cảm xúc của mình muốn, những cái điều mình thực sự trong cuộc đời của mình mơ ước, khát khao đạt được, thì đó là những cái điều hoàn toàn chính đáng và mình đi theo cái tiếng gọi của chính bản thân của mình. Nhưng nếu mà như chị nói, nếu như mình không thật sự làm điều đó vì mình muốn mà người khác muốn, thì nó cũng tương tự với rất là nhiều điều khác trong xã hội mà chúng ta đang sống dựa trên những cái yêu cầu của người khác, những cái sức ép từ bên ngoài đưa vào. Dù đó có thể là gia đình gần gũi hay đồng nghiệp hay những cái người xung quanh mình, mà tạo ra những cái sức ép xã hội khiến cho mình phải thay đổi những cái ý muốn của mình để mình làm hài lòng họ. Thì qua thời gian, tất cả những cái cảm xúc mà mình đè nén, mình bỏ qua, không ghi nhận nó sẽ lại trồi lên mãnh liệt hơn nữa, to lớn hơn nữa, để giúp cho mình nhận ra cái con đường của mình đang đi có phải là con đường mình thật sự muốn đi hay không. Thì cái mà mình mong mọi người đó là hãy chăm sóc đến những cái cảm xúc dù cho nhỏ nhặt của mình. Đó là cách để giúp cho chúng ta giảm những cái căng thẳng không cần thiết trong cuộc sống. Quay về cái vấn đề của mình, đó là vấn đề single mom hoặc single dad, thì mình có thể hai cái dạng là chủ động hoặc bị động. Em đang nói về vấn đề chủ động, bị động thì mình không nói nữa. Thì vấn đề chủ động ở đây là vì mình chủ động, mình muốn làm cha đơn thân hoặc là mẹ đơn thân. Vậy thì theo chị mình có cần phải chuẩn bị những cái kiến thức gì không? Kể cả cái chuyện là hai vợ chồng lấy nhau và chuẩn bị có con là hai vợ chồng cũng đã nên phải học rất là nhiều cái kiến thức rồi, để cho cái chuyện là chăm con như thế nào và nuôi con như thế nào, từ cái lúc mà mới sinh, tức là từ lúc có bầu cho đến lúc sinh ra cho đến lúc sau đó, thì đã có rất là nhiều kiến thức để phải học rồi. Chị không biết là mọi người ai cũng đi học hay không, nhưng chị nghĩ điều đó là cái điều nên làm, bởi vì đó là những cái mình chưa biết. Cho nên đối với cái trường hợp mà em hỏi thì chị nghĩ càng phải học nhiều hơn nữa, bởi vì đằng này còn phải học thêm không chỉ một cái phần của người cha mà còn học thêm cái phần của người mẹ, cũng như là học cái cách là làm sao mà mình có thể thay thế được cái vai trò của người mẹ trong cái trường hợp của mình, và giúp cho con mình vẫn cân bằng được cảm xúc mà không bị cảm thấy
gọi là thiếu một ai trong đó. Điều này thì chị nghĩ rất là khó, không dễ một chút nào đâu. Mặc dù mình nghĩ là có thể cái ý muốn của mình nó là như thế, nhưng đến lúc mình làm, mình bước ra mình làm thì mình sẽ thấy rất là khó. Bởi vì em thấy có một cái quan ngại mà em hay suy nghĩ, mình hay bị lo, kiểu là bởi vì hai vợ chồng cùng nhau nuôi con, nếu như có vấn đề gì hôn nhân đổ vỡ thì ít nhiều cái trách nhiệm nó cũng còn ở đó. Còn nếu như mà một người mình nuôi con mà mình chỉ có một mình thôi, nếu như những cái rủi ro bất ngờ nó xảy ra thì cái xác suất mà đứa bé này nó mồ côi rất là lớn. Chị đồng ý với em không? Đó là như vậy. Thì đôi khi em nghĩ hơi xa chỗ đó. Và quay lại vấn đề nữa, đó là vì hiện tại bây giờ có phải rằng là người ta sợ hôn nhân? Mình không có nói về chỉ riêng trong cộng đồng LGBT không, mà mình đang nói về những người bên ngoài. Họ có tiền thì họ có quyền, họ có thể chủ động trong cái vấn đề có con, nhưng mà là tôi không muốn có vợ hoặc có chồng. Có vẻ như cái xu hướng đó em thấy bắt đầu nhiều trở nên rồi. Khá là nhiều. Chị đang nhìn cái hướng phát triển đó ở một cái góc nhìn là nói ích kỷ thì chắc chắn sẽ có nhiều người đưa ra những cái lý do phản biện, nhưng mà cũng thật sự là nếu mà không phải ích kỷ thì chị nghĩ cũng không đúng nữa. Bởi vì mình đang làm tất cả mọi thứ. Thật ra như cái chị nói lúc nãy là nếu như cái đó là ý nguyện, là cái khát khao, là cái mong ước của mình và mình thực hiện nó thì là hoàn toàn đúng đắn thôi. Nhưng mà mình, như chị nói, là mình cũng cần phải nhìn được tất cả các góc cạnh của nó, các sự chuẩn bị của mình, tất cả mọi thứ mình đã hiểu được là cái việc nuôi lớn một con người nó phức tạp như thế nào hay không. Hay là mình chỉ làm vì ý thích, hoặc là mình chỉ theo phong trào, hoặc là vì một lý do nào đó khác mà mình làm chuyện đó. Thì chị nghĩ điều đó là mình đang không, giống như con cái nó hay nói là con cái không có chọn được cha mẹ. Thì liệu đó có phải là điều mà đứa con của mình nó mong muốn hay không? Đó, nếu như mình muốn có cả hai trong cuộc đời này, nhưng mình đang đưa ra cái quyết định ở một mình cho cả hai người, vậy thì mình đâu có cái cơ hội để hỏi được con mình là con có muốn chuyện đó xảy ra hay không, con có muốn sống trong một cái gia đình chỉ có một người, một là ba hoặc một là mẹ hay không. Thì con mình nó không chọn được cái điều đó. Như vậy thì có công bằng cho nó hay không? Đó là những câu hỏi mà chị nghĩ nếu như mà mình trả lời được hết mà mình cảm thấy tự tin, tự tin thì chị nghĩ ok thôi. Còn nếu như mình chưa trải qua những cái câu hỏi đó, cũng như mình chưa nghĩ được hết tất cả những cái mặt đó, thì mình nên cần thời gian nghĩ suy nghĩ thêm. Thật ra là khi mà mình đã biết được rằng là mình yêu bản thân mình và mình cũng không muốn tổn thương bất kỳ ai, thì rõ ràng là lúc đó cái quyết định của mình, mặc dù là nó cũng chủ quan thôi, nhưng mà khi quyết định của mình thì ít nhiều gì nó cũng sẽ đỡ phải có những cái hậu quả sau này. Chị thấy sao? Đúng rồi. Nếu mà mình cân nhắc được mọi mặt, cân nhắc được mọi việc, nhưng mà đó là cái tính lý tưởng. Còn trong thực tế thì chị nghĩ là nó sẽ khó. Tuy nhiên khi nói đến cái này thì chị nghĩ rằng là quay về cái khía cạnh nó hơi tâm linh một chút. Đó là mỗi một cái linh hồn của mình á, khi mà mình đầu thai ở trên trái đất này, mình đều có những cái trải nghiệm, những cái bài học mình cần phải học. Cho nên là lý thuyết thì như vậy thôi, nhưng mỗi cuộc đời sẽ có những cái bài học và những cái trải nghiệm cần phải xảy ra để cho họ phải đi qua được cái đoạn đường đó. Từ đó họ sẽ thấy được rằng là những gì mình tạo ra, những điều mình đang làm có phải là cái mà mình thực sự muốn hay không. Cho nên là ở góc độ cái phần chia sẻ ngày hôm nay thì em cũng muốn chia sẻ với những cái người mà họ, thứ nhất là single mom hoặc là single dad bị động, thì cũng không phải gì quá lo lắng, mà mình cũng sẽ chuẩn bị thêm những cái kiến thức rằng là nếu một mình nuôi con thì như thế nào. Nhưng còn đặc biệt là những cái bạn mà hiện tại bây giờ mình vẫn muốn là tôi độc lập về mặt tài chính rồi, tôi thành công rồi, tôi không cần một người phải dựa dẫm, và tôi hoàn toàn có thể một mình tôi
đơn thân độc mã với cuộc đời này và tôi muốn có một đứa con, thì cũng nên chuẩn bị cho mình những cái kiến thức nhất định để mình có thể làm tốt cái trách nhiệm và cũng có thể thực hiện tốt được cái mong muốn của mình. Chị đồng ý, bởi vì khi mà chúng ta có những cái sự chuẩn bị, có những cái sự học hỏi, có những cái kiến thức đầy đủ, thì nó một mặt nào đó như chị nói, những cái trải nghiệm mà chúng ta cần trải qua, nếu như được chuẩn bị đầy đủ, có được kiến thức đầy đủ, thì cái tâm thế của mình nó sẽ vững vàng hơn. Dù cho cái chuyện gì xảy ra, chúng ta cũng sẽ có thể đối diện với nó một cách bình an nhất, và chúng ta có thể đi qua nó một cách nhẹ nhàng nhất. Và đặc biệt là mình phải trả lời được câu hỏi mà dường như rằng đứa bé nào khi lớn lên nó cũng sẽ hỏi rằng là ba con đâu, mẹ con đâu, tại sao lại như vậy. Đúng con rồi. Muốn có ba vẫn mẹ. Đúng thì rồi. Mình phải giải quyết được, bởi em nghĩ rằng là đứa bé nào nó cũng sẽ đều mong muốn và có đó cha là cái sự mẹ. Công bằng cho chính đứa nhỏ. Yeah. Vì nó có cái quyền, khi mà nó được sinh ra thì có cái quyền được có cha có mẹ và có được tất cả những cái điều cơ bản nhất của một gia đình có thể cung cấp cho nó. Yeah. Và còn trả lời với bé như thế nào thì tùy mình thôi. Mình thôi. Tùy những cái kiến thức, kỹ năng Yeah. và những cái kinh nghiệm cũng như những điều mà mình đã chuẩn bị cho cái cuộc sống đó. Yeah. Em rất là thích trẻ con, nhưng mà đúng là vì mình có thể là mình còn trẻ quá hoặc là mình chưa có suy nghĩ sâu xa, nhưng mà đúng là hiện tại bây giờ em chưa có một kiến thức gì nếu như hỏi em về vấn đề này, và chưa có biết mình phải chuẩn bị cái gì cả. Nhưng cho nên là em thấy là cái người bạn của em á, anh ấy rất là dũng cảm, rất là dũng cảm, và mình không cổ suý hoặc là mình cũng không phản đối, nhưng mà khi người ta đã chọn vậy, em nghĩ rằng, tin rằng là đâu đó họ cũng đã có những gạch đầu dòng cho cuộc đời của họ. Chị cũng rất là mong là như vậy. Hy vọng rằng qua một cái chủ đề này thì các bạn cũng sẽ có thêm những cái thông tin mới, và hy vọng rằng là những cái bạn subscriber của kênh Greenlove 101 của mình, nếu bạn nào đang có những cái ý định như thế này thì có thể cần thông tin thêm thì có thể gửi mail về cho Greenlove 101. Và tất nhiên là mọi người cũng có thể comment ở bên dưới về những cái suy nghĩ, những cái mọi người muốn chia sẻ để chúng ta có thể cùng trò chuyện với nhau. Greenlove 101 là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Xin chào và hẹn gặp lại.